Ma đêm nào cũng đứng trên mái nhà, vẫy tay báo hiệu cần giúp ngay. Chính quyền và những người dân ở bên trong một ngôi làng nhỏ gần đây đã phát hiện ra rằng cứ vào những ngày có ánh trăng lên thì mọi người lại trông thấy có một ánh sáng đỏ rực như một cái bóng điện bay lơ lửng từ trên ngọn cây tre bay xuống rồi đậu trên mái nhà, một ngôi nhà 2 tầng không có ai ở đó. Chủ nhà đã chuyển đi nơi khác từ hơn 10 năm trước đó. Người dân ở đó kể rằng chủ nhà trước đây đã từng ở đó, đã đối xử không tốt với một người đàn ông đến làm thuê trong ngôi nhà, và người làm thuê đó đã bị mắc một căn bệnh không được tiết lộ và đã ra đi ở trong ngôi nhà đó. Cho dù chủ nhà đã làm lễ cầu siêu nhưng những tiếng động lạch cạch xung quanh bếp, tiếng gõ cửa vẫn không hề giảm đi. Cả gia đình đã quyết định đi lên thị trấn ở và kệ ngôi nhà một mình ở đó. Vào đêm khuya ngày hôm đó, nhiều người dân trong làng đã rủ nhau đi vào bên trong ngôi nhà đó để hy vọng có thể gọi về được linh hồn ngày xưa đã bị đối xử không tốt và ra đi ở đó để hỏi xem có cần giúp đỡ gì không. Đến 3 giờ sáng, tất cả mọi người tìm đến đúng căn phòng mà ngày xưa người đàn ông làm thuê đã ra đi ở đó, rồi lấy ra các thiết bị đồ dùng để bắt đầu đọc cầu nguyện cho đến khi anh ta hỏi rằng có bất kỳ linh hồn nào đang ở đây không, hãy trở về với anh ta, thì mọi thứ chuyển sang một ngã rẽ ớn lạnh đến tận cốt lõi. ขอเชิญดวงวิญญาณนะที่อยู่ที่แห่งนี้ถ้ามีขอให้ข้าพเจ้าได้พบเจอได้เห็น ปักกับหัว แต่ตุนเพิ่มอีกทีนึงมันทีนี้มีวิธีนึงอย่างคือการเหยียบธรณี3 ครั้งตุนเหยียบธรณี3 ครั้งเหยียบดินเป็นการเหยียบธรณีกระทืบเดี๋ยวนะมีใครรู้สึกอะไรไหมใครรู้สึกอะไรไหมเฮ้ยอะไรอ่ะออกมาเสียงเราออกมาเลยของอื่นในมีอะไรน่าจะของนี่นะตัวเหี้ยคนน่ะมีกล้ามองเลยถอยไปเลยเหี้ยแม่งจะรีบใหญ่นี่ Sau khi anh ta đọc cầu nguyện xong rồi anh ta dậm chân 3 lần xuống đất thì ngôi nhà bỗng trở lên im lặng, rồi đột nhiên một hình bóng màu đen giống như hình bóng của một người đàn ông đứng ở trên mái nhà rồi giơ tay xuống dưới mọi người. Dường như hình bóng màu đen đó đang muốn với tay xuống dưới mọi người, muốn báo hiệu điều gì đó đang rất cần mọi người giúp đỡ nhưng không thể nói được thành lời. Vậy bạn nghĩ hình bóng màu đen rồi biến mất đó có phải là linh hồn ngày xưa làm thuê đã ra đi ở đó vẫn trở về hay không? Bạn nghĩ đó là ma hay có thể là gì? Ma ở nhờ trong nhà trọ xin quá giang. Một đôi vợ chồng ở Nhật Bản đang đi du lịch vào kỳ nghỉ hè. Cả hai đang đi bộ thì Quá Giang vào trong một nhà trọ để ở qua một đêm. Đó là một nhà trọ cũ kỹ, trông rất cổ và lâu đời. Đến khi vào trong nhà trọ đó, trời đã về đêm, cả hai vợ chồng đang ngủ thì cô vợ cứ có cảm giác bất an, cứ như là có cái gì đó ở trong nhà. Cô ấy nghe thấy có tiếng động rất khẽ ở trong bếp, thỉnh thoảng người vợ còn nghe thấy tiếng gọi thầm ở ngay bên cạnh giường, nhưng mở mắt ra thì không thấy gì. Cô ấy nhắm mắt vào một lần nữa thì có tiếng gọi từ bên trong một cái tủ quần áo. Không ngủ được nữa, cô ấy ngổm dậy, mở hết cánh tủ, tìm khắp xung quanh thì mọi thứ trở lên cực kỳ lạnh. Nè, 起きて。ねえ、ずっとなんか聞こえるんだけど。お尻？
ねえ、ねえ起きて。ねえ起きて、よしのり。ねえ起きて。ねえ。つかないの。Tiếng gọi cối, tiếng rên rỉ kỳ lạ phát ra từ bên trong một cái tủ quần áo. Nhưng mở tủ ra thì tiếng kêu đó biến mất. Cô ấy gọi cho người chồng thì vẫn ngủ say. Cô ấy kéo chiếc chăn đó ra thì một người phụ nữ đen xì đang nằm ở trong đó. Tại sao ở trong nhà trọ lại có một cô gái đen xì như thế? Có phải tiếng kêu biến mất là cô gái đó từ trong tủ thoát ra bên ngoài hay không? Cả hai vợ chồng nhanh chóng ra khỏi nhà trọ và được biết rằng nhà trọ đó rất ma ám. Bạn đã bao giờ đi ở trọ chưa? Ở khu nhà trọ nơi bạn sống có chuyện gì không? Bóng ma đỏ 2 lần hiện ra khi khách vào nhà. Nhiều người dân trong một ngôi làng nhỏ đã kể với nhau rằng mỗi khi đi qua một ngôi nhà bỏ hoang ở phía sau ngôi làng thì mọi người thường hay trông thấy giống như một làn sương khói đen bay từ bên ngoài hiên nhà, bay vụt vào trong nhà, mà đó là một ngôi nhà bỏ hoang đã khóa cửa. Khi đến gần ngôi nhà đó thì có người còn nghe thấy như có cả giọng nói lạ ở trong ngôi nhà. Vào đêm ngày hôm đó, trời đã tối muộn, một người đàn ông đã tìm đường đi vào bên trong ngôi nhà đó. Anh ta đi khắp phía sau nhà vào trong tầng 1, rồi nhìn trên các cầu thang thì anh ta nghe thấy có tiếng động. Anh ta soi xét thật kỹ khắp xung quanh đó thì mọi thứ trở lên thực sự lạnh. Nghe thấy có tiếng động, anh ta đi qua chân cầu thang đó thì anh ta nhìn thấy một bóng người phụ nữ mặc áo đỏ đang ngồi im trên một cái ghế dài. Hình bóng chỉ ngồi im ở đó, cho dù có ánh sáng đến cũng không có phản xạ nào. Anh ta lùi ra một căn phòng phía xa ở đó thì một lần nữa anh ta nhìn thấy hình bóng đó một lần nữa đang đứng ở ngay ngưỡng cửa ngay trước mặt. Anh ta tin chắc rằng đó là một bóng ma và ra ngay khỏi ngôi nhà đó
ngay trong đêm. Vậy bạn nghĩ hình bóng chỉ lặng im dõi theo anh ta 2 lần ở trong ngôi nhà đó có phải là linh hồn sâu thẳm vẫn đang ám ảnh ở bên trong ngôi nhà đó hay không? Bạn nghĩ đó là ma hay có thể là gì? 2 bóng ma vẫn trông nhà khi chủ nhà đi vắng. Một gia đình ở Hoa Kỳ đang đi đường dài và vừa mới đi đến một ngôi nhà mà ông bà ngoại đã ra đi hết rồi và không còn ai ở đó. Cả 3 cha con vừa mới mở cửa đi vào trong đó và tham quan khắp trong nhà thì mọi thứ trở lên cực kỳ lạnh. It's kind of scary actually. Oh, look at all this stuff. Dollhouse for you, Silo. There you go. Okay. This kitchen's pretty nice. Ready? I'm gonna go out there, Mom. We'll close the door. It's the middle of the night. Sounded like it was coming from the kitchen. Hello? Oh, shit. Hello? Somebody here. Is there somebody fucking here? Something was dragging across the floor. Turn on the lights, like everybody says. Okay, come on. Happened, and I'm hearing what sounds like somebody walk around on the floorboards. As I'm up here, I can feel like the pressure of steps landing around me. I don't really know what's going on. It just seems pretty fucking crazy to me. I don't know. This is not what I signed up for when I got this house. Oh shit! Fuck! What was that? Holy shit. Holy shit, is there somebody in here, or was that actually my fucking grandmother? Oh my god. Holy shit. Bạn có trông thấy khi anh ta vừa bước vào trong ngôi nhà đó, anh ta đi vào trong bếp thì bạn có thể trông thấy ở trong chiếc gương xuất hiện một hình bóng màu đen đang đứng ở trước cửa một căn phòng, nhưng anh ta không nhìn thấy. Rồi chiếc ghế gỗ tự di chuyển ra trước cửa, một khuôn mặt nhợt nhạt méo mó đang nhìn trộm ra anh ta từ bên trong cánh cửa. Và một lần nữa, hình bóng màu trắng đứng ở ngay trước cửa hành lang trước mặt anh ta nhìn thấy, nhưng chỉ trong một giây thì hình bóng màu trắng đó biến mất. Anh ta tin chắc rằng đó là ông bà ngoại của anh ta về thăm. Vậy bạn nghĩ hình bóng màu đen và hình bóng màu trắng rồi biến mất đó có phải là linh hồn bồn chồn ngày xưa đã ở trong ngôi nhà đó vẫn về thăm nhà hay không? Bạn nghĩ đó là ma hay có thể là gì? Cứ 10 giờ đêm là đứng ở cửa nhìn vào trong nhà. Một người đàn ông đang vừa mới chuyển đến một ngôi nhà mới mua ở ngoại ô xa thành phố. Ngay khi đến ở ngôi nhà đó thì anh ta nghe thấy có tiếng động lạ, nghe như tiếng bước chân vào giữa đêm và những đồ vật tự di chuyển mất dấu vào sáng ngày hôm sau. Đến đêm cuối tuần ngày hôm đó, trời đã về khuya, anh ta đang xem tivi thì nghe thấy có tiếng gõ cốc cốc ngoài cửa nhà. Anh ta nhìn ra ngoài đó thì chuyện này xảy ra. That is cool. What are you doing? What's going on? You okay? Anh ta nhìn thấy một khuôn mặt tái nhợt với 2 cái mắt màu đen sâu đang nhìn vào anh ta từ bên ngoài mé cửa. Anh ta hỏi nhưng nó chỉ lặng im nhìn vào anh ta. Một số người nói rằng đó là sự phản chiếu của cửa kính, nhưng cánh cửa đó đã hoàn toàn mở hết ra và đó rất có thể là một bóng ma. Bạn có nghĩ như vậy không?
Bạn nghĩ rằng khuôn mặt màu đen mờ ở cửa đó có phải là ma không? Hình bóng màu đen chỉ nhìn thấy trong gương nhưng bên ngoài không thấy, và hình bóng mặc chiếc váy màu trắng ở trước cửa hành lang rồi biến mất đó có phải là ma không? Và hình bóng màu đen không có đặc điểm rõ ràng đứng trên mái nhà đó rồi biến mất có phải là ma không? Tôi rất mong nhận được những lời nhận xét của bạn ở trong phần bình luận. Hãy đăng ký, chia sẻ cùng với mọi người. Chân thành biết ơn bạn.